Ngoài kia, giữa vũ trụ bao la, có những tảng đá và mảnh kim loại trôi nổi, chúng ta gọi đó là các tiểu hành tinh. Chúng là tàn tích từ thời kỳ hình thành hệ mặt trời, lặng lẽ quay quanh mặt trời suốt hàng tỷ năm. Nhưng đôi khi, những va chạm ngoài không gian khiến các tiểu hành tinh vỡ ra, tạo thành những mảnh nhỏ hơn, thiên thạch. Những thiên thạch này bị đẩy khỏi quỹ đạo, bắt đầu hành trình vô định, và đôi khi, chúng cắt ngang quỹ đạo trái đất. Khi bị lực hấp dẫn của trái đất kéo lại gần, thiên thạch lao thẳng về phía hành tinh của chúng ta, như một vị khách không mời gõ cửa lúc nửa đêm. Thiên thạch có thể nhỏ như hạt cát, hoặc lớn như một thành phố, mang theo câu chuyện về sự hình thành vũ trụ. Khi chúng rơi vào trái đất, chúng trở thành những sứ giả từ vũ trụ mang đến cả sự kỳ diệu lẫn hiểm họa. Khi thiên thạch lao vào bầu khí quyển, một trận chiến khốc liệt bắt đầu. Đó là khoảnh khắc mà một vật thể ngoài không gian phải đối mặt với sức mạnh khủng khiếp của trái đất. Tốc độ cực lớn khiến không khí phía trước bị nén lại, sinh ra nhiệt độ hàng ngàn độ C, nóng hơn cả bề mặt mặt trời. Lớp không khí này trở thành một tấm khiên lửa, bao bọc lấy thiên thạch và khiến nó phát sáng rực rỡ. Bề mặt thiên thạch nóng chảy, bốc hơi, biến nó thành quả cầu lửa rực sáng, hiện tượng chúng ta gọi là sao băng. Đôi khi ánh sáng này mạnh đến mức có thể nhìn thấy từ hàng trăm cây số. Mỗi vết sao băng là dấu vết của một vị khách không gian đang chiến đấu với bầu khí quyển. Đó là một cuộc hành trình ngắn ngủi nhưng đầy kịch tính, để lại dấu ấn trên bầu trời đêm. Lục càn và áp suất cực lớn có thể khiến thiên thạch nổ tung thành nhiều mảnh nhỏ ngay trên không trung. Những mảnh vỡ này tiếp tục cháy sáng, tạo nên những chùm sao băng rực rỡ. Không khí xung quanh bị ion hóa, phát sáng, tạo ra cái đuôi rực rỡ phía sau thiên thạch. Đuôi này có thể kéo dài hàng chục km, vẽ nên những đường sáng ngoạn mục trên nền trời tối. Màu sắc của vết sáng phụ thuộc vào thành phần hóa học của thiên thạch và không khí. Sắt, magie, natri và các nguyên tố khác sẽ tạo ra những gam màu khác nhau, khiến mỗi sao băng trở nên độc đáo. Màu xanh lá cây cho thấy niken, màu tím là canxi. Mỗi vết sao băng là một bức tranh hóa học trên bầu trời. Đôi khi, bạn còn có thể thấy màu vàng cam hoặc đỏ, tùy vào thành phần của thiên thạch. Đó là màn trình diễn ánh sáng ngoạn mục, vừa đẹp vừa nguy hiểm. Những cơn mưa sao băng lớn có thể làm bầu trời rực rỡ như pháo hoa, khiến người xem không thể rời mắt. Nhưng phần lớn những vị khách này sẽ không bao giờ chạm tới mặt đất. Chúng tan biến trong không trung, để lại cho chúng ta những khoảnh khắc kỳ diệu và bí ẩn về vũ trụ bao la. Mỗi ngày, hàng ngàn tận vật chất vũ trụ rơi vào trái đất, nhưng hầu hết đều biến mất trước khi chạm đất nhờ bầu khí quyển. Phần lớn thiên thạch nhỏ như hạt cát bị đốt cháy hoàn toàn khi lao vào khí quyển, chỉ để lại vết sáng ngắn ngủi. Ngay cả những thiên thạch lớn hơn cũng thường bị nghiền nát, nổ tung ở độ cao hàng chục cây số. Bầu khí quyển là lá chắn vững chắc, bảo vệ chúng ta khỏi những cuộc tấn công âm thầm từ không gian. Chỉ những thiên thạch thực sự lớn, thực sự kiên cường mới có thể vượt qua được tấm lá chắn này. Khi điều đó xảy ra, hậu quả sẽ rất khác biệt. Đó là câu chuyện của những cú va chạm lớn và những thảm họa có thể xảy ra. Nếu một thiên thạch đủ lớn vượt qua bầu khí quyển và chạm đất, hậu quả sẽ vô cùng khủng khiếp. Những thiên thạch này có thể có kích thước từ vài mét đến hàng trăm mét, và khi chúng lao vào trái đất với tốc độ cực cao, năng lượng giải phóng ra là không thể tưởng tượng được. Năng lượng va chạm tương đương hàng triệu quả bom nguyên tử, tạo ra tiếng nổ vang xa hàng ngàn cây số. Sức mạnh của vụ nổ có thể phá hủy mọi thứ trong bán kính hàng trăm cây số, gây ra những thiệt hại không thể khắc phục. Sóng xung kích san phẳng mọi thứ, tạo ra hộ thiên thạch khổng lồ, đất đá bị hất tung lên cao, sinh ra biển lửa và dung nham. Những hộ thiên thạch này có thể rộng hàng chục cây số và sâu hàng trăm mét, để lại dấu vết vĩnh viễn trên bề mặt trái đất. Đám mây bụi dày đặc có thể che khuất ánh sáng mặt trời trong nhiều năm, gây ra mùa đông hạt nhân, làm sụp đổ chuỗi thức ăn và dẫn đến tuyệt chủng hàng loạt. Không chỉ thực vật và động vật bị ảnh hưởng, mà cả con người cũng phải đối mặt với nguy cơ sống còn. Nếu thiên thạch rơi xuống đại dương, sóng thần khổng lồ sẽ tàn phá các vùng ven biển trên toàn cầu. Những con sóng cao hàng chục mét có thể cuốn trôi mọi thứ trên đường đi của chúng, gây ra thiệt hại khủng khiếp cho các thành phố ven biển. Hóa chất từ vụ nổ gây ô nhiễm không khí, nước, tạo ra mưa axit và thay đổi môi trường sống nghiêm trọng. Những chất độc hại này có thể lan rộng khắp hành tinh, ảnh hưởng đến sức khỏe của mỗi sinh vật sống. Một vụ va chạm lớn không chỉ là thảm họa địa phương, mà có thể đe dọa sự tồn tại của toàn bộ sự sống trên trái đất. Những hậu quả này có thể kéo dài hàng triệu năm, thay đổi hoàn toàn bộ mặt của hành tinh chúng ta.
Đó là lý do vì sao chúng ta không thể xem nhẹ những vị khách không mời này. Việc theo dõi và nghiên cứu các thiên thạch là vô cùng quan trọng để bảo vệ trái đất khỏi những thảm họa tiềm tàng. Lịch sử trái đất đã từng chứng kiến những thảm họa như vậy. Những vụ va chạm trong quá khứ đã thay đổi hoàn toàn hệ sinh thái và dẫn đến sự tuyệt chủng của nhiều loài, bao gồm cả khủng long. Năm 2013, thiên thạch Chelyabinsk phát nổ trên không trung nước Nga, tạo ra một cảnh tượng kinh hoàng và bất ngờ. Sức công phá của nó gấp 30 lần bom nguyên tử Hiroshima, một sự so sánh đáng sợ về mức độ tàn phá. Vụ nổ làm vỡ kính hàng ngàn tòa nhà, khiến hơn 1.500 người bị thương. Những mảnh kính vỡ và sóng xung kích đã gây ra nhiều thương tích nghiêm trọng. Sự kiện này nhắc nhở rằng mối đe dọa từ không gian là có thật và hệ thống phòng thủ của chúng ta vẫn còn lỗ hổng. Các nhà khoa học đang nỗ lực theo dõi và phát hiện các vật thể nguy hiểm từ vũ trụ. Nhưng Chelyabinsk chỉ là chuyện nhỏ so với vụ va chạm Chicxulub 66 triệu năm trước. Một sự kiện đã thay đổi hoàn toàn lịch sử trái đất. Một tiểu hành tinh khổng lồ đã tạo ra hồ Chicxulub ở Mexico, để lại dấu ấn vĩnh viễn trên bề mặt hành tinh của chúng ta. Vụ va chạm này giải phóng năng lượng không tưởng, tương đương hàng tỷ quả bom nguyên tử. Nó gây ra động đất, sóng thần và bão lửa toàn cầu, làm thay đổi hoàn toàn môi trường sống trên trái đất. Đám mây bụi che khuất mặt trời, dẫn đến một mùa đông kéo dài và lạnh lẽo, làm giảm nhiệt độ toàn cầu. Hệ sinh thái sụp đổ, cây cối và động vật chết hàng loạt, tạo ra một thời kỳ tuyệt chủng hàng loạt. Khủng long và 75% các loài sinh vật tuyệt chủng, mở ra một kỷ nguyên mới cho sự sống trên trái đất. Vụ va chạm này mở đường cho động vật có vú, và cuối cùng là con người, phát triển, đánh dấu một bước ngoặt quan trọng trong lịch sử tiến hóa. Đó là bài học lịch sử đặt giá về sự mong manh của sự sống trước sức mạnh vũ trụ, nhắc nhở chúng ta về sự cần thiết phải bảo vệ hành tinh của mình. Chúng ta tồn tại hôm nay một phần nhờ vào những biến cố thảm khốc ấy, và điều đó làm cho sự sống trở nên quý giá hơn bao giờ hết. Trước mối đe dọa từ không gian, nhân loại không ngồi yên cho số phận. Các nhà khoa học trên toàn thế giới đang giám sát bầu trời, lập danh mục các tiểu hành tinh nguy hiểm bằng kính thiên văn hiện đại. Họ tính toán quỹ đạo, dự đoán nguy cơ va chạm và phát triển các phương án phòng thủ. Một trong những giải pháp là dùng tàu vũ trụ va chạm đồng học, như nhiệm vụ DART của NASA đã thành công, làm lệch hướng tiểu hành tinh. Ngoài ra còn có ý tưởng dùng máy kéo trọng lực hoặc thậm chí vũ khí hạt nhân, dù tiềm ẩn nhiều rủi ro. Nhờ khoa học, chúng ta không còn là nạn nhân thụ động của vũ trụ. Chúng ta chủ động bảo vệ ngôi nhà của mình, biến viễn tưởng thành hiện thực. Đó là hy vọng cho tương lai nhân loại. Nếu nghe tin về thiên thạch sắp rơi, điều quan trọng nhất là giữ bình tĩnh và kiểm chứng thông tin từ các nguồn chính thống như NASA, ESA. Các nhà khoa học theo dõi bầu trời 24/7 và sẽ cảnh báo nếu có nguy cơ thực sự. Xác suất một thiên thạch lớn va vào trái đất mà không được phát hiện trước là cực kỳ thấp. Nếu có vụ nổ trên không như Chelyabinsk, hãy tránh xa cửa sổ, tìm nơi trú ẩn an toàn. Trong trường hợp khẩn cấp, hãy tuân thủ hướng dẫn của cơ quan chức năng. Sự hợp tác cộng đồng là yếu tố sống còn. Hãy nhìn lên bầu trời với sự tò mò và kính trọng, không phải nỗi sợ hãi. Tin tưởng vào khoa học, trân trọng từng khoảnh khắc trên hành tinh xinh đẹp này, ngôi nhà duy nhất của chúng ta.